Chị Phùng cũng có cơ sở mai táng Phước Thiện Thủ Đức, chúng con chung cháu xin phép được bắt đầu. Và kính thưa tất cả quý vị, cũng để mở đầu là phần ca cúng cho phép Quyền Trân được thay lời cho những người con khóc tiễn đưa vong linh của cha lần cuối với bài ca cúng được mang tên Thiên Thu Cách Biệt. Kính mời toàn thể gia đình tất cả quý vị cùng lắng nghe. Chơi trước linh cổ hương trầm nghỉ ngút khuây, ba lại này con khóc tiền cha đi. Lệ con rơi trên đôi mắt đồng u sầu, sao cha nỡ bỏ gia đình, bỏ các con mà ra đi. Bỏ con sao đành cha ơi, xa trần gian để nơi dương trần con thờ, sống đời mồ côi cha ơi, đây ba nén trầm cổ đi
mồ côi, mồ côi tội lắm cha ơi, đuối cơm ai biết ai dài khi lỡ lời. Và kính thưa gia đình, kính thưa tất cả quý bà con.